Hello and welcome to another video by Johnny. So in this video, I and two students from class IELTS 41, we will continue with this unit 20. It's about chemicals in our home. Hôm nay mình sẽ tiếp tục cái phần số 3 và phần cuối cùng của cái bài số 20 về hóa chất trong nhà, các thứ chemicals in our home. So we'll continue at 1.8. Okay. So 1.8, you are asked to read the following article and answer the questions below. Chúng ta tập đọc đi, đọc cái tiêu đề sau đây và trả lời câu hỏi bên dưới. So one test and then we have 8 questions. All right, let's do this one. Miss Jane, can you read this one? These days, many people. These days, many people are concerned about the produce they purchase. Danh từ. The produce they purchase from the supermarkets, as often they are laden with toxic pesticides. Laden with toxic pesticides. Toxic pesticides. Modern farming use various methods to Modern farming uses various methods. Modern farming uses various methods to control crop-killing insects. Crop-killing insects. One of the most widespread methods. One of the most widespread methods is to spray excessive amounts of pesticides on growing crops. However, the natural rain do not remove. Those chemicals effectively. As a result, the residue. Residue, I think. Let me check this word. It's pronounced like residue, yeah. Residue. Residue. The residue of toxic chemicals. As a result, the residue of toxic chemicals may still be there once the produce enters. Once the produce enters a consumer's home. Once the produce enters the consumer's home. Consumer's home. Consumer. Consumer's home. Consumer's home, which could cause health problems if consumed. Cộng âm S nha, âm S. It's S. Consume. Consume. Okay. Những ngày nay, these days, nhiều người bị concerned with. So to be concerned about something. To be concerned about something means to be nervous about something. Lo lắng về cái gì đó. Ngày nay nhiều người lo lắng về những cái sản vật nông nghiệp produce mà họ mua từ những siêu thị. As often, bởi vì rất là thông thường, rất là đôi khi là chúng bị laden. To be laden with something. Chúng bị laden with là bị phun xịt, bị chứa đựng, bị chứa đầy cái gì đó. To be laden with something means it's full of something. It's full of something. Đầy cái gì đó. Often they are laden with toxic pesticides, bởi vì thường chúng chứa đầy những cái thuốc trừ sâu độc hại, toxic pesticide.
Modern farming, cái chuyện mà làm nông nghiệp hiện đại á. Chuyện làm nông nghiệp hiện đại sử dụng various methods, sử dụng nhiều phương pháp to control crop killing insects, để mà kiểm soát những cái con côn trùng mà nó giết những cái vụ mùa, tức là những con côn trùng mà nó cứ ăn, nó phá hoại mùa màng á. So we have crop killing insects, những côn trùng phá hoại mùa màng. One of the most widespread methods, một trong những cái phương pháp mà nó widespread, wide là rộng, spread là lan ra, lan rộng. Một trong những cái phương pháp mà lan rộng sử dụng được nhiều nhất. So we have the word widespread methods. Những phương pháp được sử dụng rộng rãi. Tại vì nó lan rộng, because it's spread, so it's used a lot by a lot of people. Một trong những phương pháp được sử dụng rộng rãi là cứ xịt cái lượng excessive amount of pesticide. So we have to be in excess. To be in excess, it's a noun form. Dư thừa cái gì đó. But the adjective form is excessive. Dư thừa. Dạng danh từ, dạng tính từ thôi. This is a noun and adjective form. To be in excess or excessive. Dư thừa. To spray excessive amounts of pesticide on growing crops. Một trong những cái phương pháp mà được sử dụng rộng rãi nhất là cứ phun xịt những cái lượng thuốc trừ sâu mà dư thừa luôn, phun xịt thật nhiều lên trên những cái vụ mùa đang phát triển, growing crops. However, the natural rain, cái natural rain, mưa tự nhiên á, cái lượng mưa, cái mưa tự nhiên á, nó không có loại bỏ những cái hóa chất này một cách hiệu quả. They do not remove these chemicals effectively. As a result, the residue, let me check this word. It's not a very residue or residue. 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 Residue là dư lượng, cái lượng mà còn sót lại rất là nhỏ. So residue is basically the part that is left after the main part has gone. Cái phần còn lại sau khi cái phần chính nó đã biến mất rồi, hay còn gọi là dư lượng. Dư lượng, ví dụ dư lượng thuốc trừ sâu chẳng hạn. We have residues, dư lượng thuốc trừ sâu. As a result, the residue of toxic chemicals, những cái dư lượng của những cái chất độc hại, hóa chất độc hại, may still be there, có thể nó vẫn còn ở đó. Once the produce enters a consumer's home, một khi mà cái sản vật nông nghiệp đó nó đi vào cái nhà, tổ ấm của cái người tiêu thụ. Which could cause health problem if consumed, mà điều này có thể gây ra những vấn đề sức khỏe nếu mà ăn vào. Consume là nuốt vào, tiêu thụ. Alright, Nghiêm. Once purchased, contaminated produce must be washed. Produce must be washed thoroughly before consumption. Otherwise, before consumption must be washed thoroughly. Cái từ này nó giống chữ thoroughly lắm, nhưng mà nó đọc là thoroughly. Thoroughly before consumption. Thoroughly before consumption. Otherwise, consumers might risk intoxicating themselves. Intoxicating themselves. The risk of intoxication from contaminated produce. Varies. Depending on the levels. Or dosage. AGE nè, IDZ nè, IDZ nè, age. Dosage.
dosage of exposure. Of exposure. There's that. Exposure. There's that. Exposure. The types of pesticides used. Types of pesticides used and the body's ability to detoxify itself. To detoxify itself of chemicals. There's an ongoing myth. There's an ongoing myth that consuming cheaper non-organic foods non-organic foods automatically puts a person in a higher risk category. Em đầu. Automatically. Automatically puts a person in a higher risk category. Automatically puts a person in a higher risk category. However, it is the dose that. However, it is the dose that determines whether an exposure could prove to lethal, could be lethal or not. Prove to be lethal or not. Even contaminated water when consumed excessively can cause blood thinning. Blood thinning. Bleeding. Hallucinations. Cancer. Or even death. Very good. Okay, let's look at this one now. Once purchased, một khi được mua vào thì sao? One purchase, contaminated produce. So we have the word contaminate. To contaminate something, làm cho cái gì đó bị nhiễm tạp chất. To make something contaminated means to make something dirty, to make something laden with something, làm cho cái gì đó đầy nhóc cái gì đó, làm cho nhiễm tạp chất. To contaminate. So the noun form is contamination, sự làm nhiễm tạp chất. And the adjective form is contaminated. Contaminated produce là những sản vật nông nghiệp bị nhiễm tạp chất. Bắt buộc phải được rửa, must be washed thoroughly. To be washed thoroughly. Thoroughly must be washed thoroughly. Must be washed thoroughly. Được rửa một cách triệt để, tức là rửa kỹ á, phải được rửa rất là kỹ. Must be washed thoroughly before consumption, phải được rửa một cách rất là kỹ, rất là triệt để trước khi tiêu thụ. Otherwise, nếu mà không thì sao? Otherwise, nếu không thì những người tiêu dùng, consumers, might risk intoxicating themselves, có thể sẽ bị nguy cơ là to risk cộng với lại verb ing. Like for example, to risk intoxicating themselves,
bị nguy cơ, có nguy cơ đầu độc bản thân, sẽ có nguy cơ đầu độc bản thân họ đấy. The risk intoxicating themselves. The risk of intoxication, cái nguy cơ của chuyện bị ngộ độc. The risk of intoxication, nguy cơ bị đầu độc, bị ngộ độc. From contaminated produce, từ những sản vật nông nghiệp mà nó bị nhiễm tạp á, nó varies. So to vary, to vary là biến thiên, biến đổi, thì nó bằng to change. Cái nguy cơ của chuyện bị ngộ độc từ những sản phẩm nông nghiệp mà nó bị nhiễm tạp á, nó varies, nó biến thiên lắm, tức là nó không có rõ ràng. Biến thiên, biến đổi tức là nó không có rõ ràng, tùy thuộc vào cái mức độ, depending on the levels, hay là dosage. Dosage, IDZ nè, dosage, nó là liều tiếp xúc, hay còn là liều dùng á, liều tiếp xúc và liều dùng. Còn cái chữ dose không thôi, nó là cái gì? Nó chỉ là một liều thuốc mà thôi. Liều tiếp xúc, liều dùng, một liều thuốc khác nhau nha. For example, a dose of paracetamol, for example, paracetamol. Một liều paracetamol là một cái viên chẳng hạn, 500mg. It's 500mg of paracetamol, that's a dose. A dose of paracetamol. We call them, in the US, we call them acetaminophen. Of 500mg is enough for common pain, but the maximum dosage is 4000mg per day for an adult. Đó, một dose paracetamol là 500mg là đủ cho những cái cơn đau bình thường, nhưng mà liều dùng tối đa hàng ngày là 4000mg cho một người lớn. Nó gây độc gan nha các bạn. It's toxic for the liver, remember that. So a dose is only like one time, you know, một lần thôi, một liều thuốc thôi, uống lần. But dosage is how much you should consume a day, for example. Dosage là cái liều dùng mà mình cần phải, mình tiếp xúc, liều dùng tiếp xúc trong một ngày chẳng hạn. Nó khác nhau về nghĩa nha. It's a bit different. Dosage and dose. Ok, cái nguy cơ của chuyện bị ngộ độc từ những sản vật nông nghiệp bị nhiễm tạp nó biến thiên lắm, tùy thuộc vào cái mức độ hay là cái liều tiếp xúc của cái sự mà exposure nè. To expose, to be exposed to something, bị tiếp xúc, bị tiếp xúc, bị phơi bày ra với cái gì đó, bị phơi nhiễm á, trong y học gọi là phơi nhiễm á. So exposure, what does exposure means? Exposure means sự tiếp xúc, sự phơi nhiễm. Exposure còn một nghĩa khác, đó chính là sự được tiếp xúc với báo giới, được đi ra ngoài, something like that. Ok, nó tùy thuộc vào cái mức độ mà bị tiếp xúc, tùy thuộc vào cái liều dùng đó, liều tiếp xúc, hoặc là cái loại pesticide, loại thuốc trừ sâu nào được sử dụng. And the body's ability to detoxify itself, và cái khả năng của thân thể để nó detox, để mà nó loại bỏ. To detoxify, loại bỏ chất độc. You know, de mean remove, right? Toxic, toxin, loại bỏ toxin ra, detoxify, loại bỏ chất độc. Và khả năng bình thường cơ thể để loại bỏ chất độc ra khỏi cơ thể. There's an ongoing myth
An ongoing myth. An ongoing myth. Một cái lòng tin mù quáng đang diễn ra, đang xảy ra thường xuyên. An ongoing myth is something that is not true, but people still believe in it. Something that is not true, but people still believe in it. Cái gì đó không đúng mà người ta vẫn tin. Like for example, bạn cao quá vậy, chắc bạn chơi bóng rổ phải không? Hoặc là đi bơi coi chừng bị có bầu nha. Đó là cái ongoing myth ở Việt Nam. There's a lot of myths. There's another myth that they say that gặp con mèo đen thì gặp xui xẻo. So a lot of people think that meeting a black cat, it's a bad thing, but that is an ongoing myth. Nó chỉ là một cái lòng tin mù quáng thôi. Một số người tin rằng gặp mèo đen là vận xui, nhưng mà nó là một lòng tin mù quáng thôi. That's just an ongoing myth. In Vietnam, some people say that, okay, if someone is too tall, they must be playing basketball. Đó. Bạn cao quá vậy, chắc bạn chơi basketball phải không? Bạn chơi bóng rổ phải không? Or some people even believe that không nên chải đầu trong xe hơi sẽ gặp xui. Some people believe that if you are a woman and you comb your hair inside the car, that is unlucky. But that is just an ongoing myth. Nó lòng tin mù quáng không cơ sở. You know it, right? There's an ongoing myth. Có một cái lòng tin mù quáng đang diễn ra rằng consumer cheaper non-organic foods, tiêu thụ những cái lương thực mà không có hữu cơ, không tự nhiên mà rẻ tiền hơn á, automatically tự động, một cách tự động đặt một người vào cái nhóm nguy cơ cao hơn. To put someone in a high or higher risk category. Đặt ai đó vào nhóm nguy cơ cao hoặc là cao hơn. To put someone in a higher risk category. Đó là một cái lòng tin mù quáng thôi, rằng là tiêu thụ những thực phẩm không hữu cơ mà rẻ tiền hơn thì ngay lập tức đặt một người vào cái nhóm nguy cơ cao hơn. So what does it mean? It means they think that those people can die easily, right? Có thể dễ dàng chết. However, it is the dose that determines. Tuy nhiên chính là cái liều tiếp xúc, một cái liều thuốc mà nó quyết định. Determine. Hay thay đọc là determine quá đi, trời ơi, determine something. Quyết định điều gì đó, quyết định hoặc là xác định điều gì đó. Nó chính là cái liều dùng, cái liều tiếp xúc mà nó quyết định liệu là một cái lần bị tiếp xúc, whether an exposure could prove to be lethal or not. Một cái lần tiếp xúc nó có thể minh chứng là nó chết người hay không. Lethal, cái từ này là lethal mean deadly or fatal. Chết người, có chết người hay không. So be careful with the word little and lethal, okay? The word little and lethal sounds similar. Cẩn thận hai từ này. Một cái là nhỏ bé, ít, hoặc là một cái là chết người. Lethal. Okay, so this one. Tuy nhiên nó chính là cái liều dùng mà nó quyết định là cái liều tiếp xúc mà nó quyết định là liệu một lần tiếp xúc có thể minh chứng là chết người hay không. Even contaminated water, nước dơ
nước nhiễm hóa chất, nước nhiễm tạp. Khi mà được tiêu thụ vào một cách quá nhiều có thể gây ra blood thinning. Blood thinning, thin làm cho nó mỏng ra. Blood thinning means like làm loãng máu. To make your blood diluted. Blood being diluted, bị loãng máu ra. Blood being diluted, blood thinning. Bleeding, bị chảy máu. Hallucination, hallucinations là ảo giác. Cancer có thể có nghĩa gì? Ung thư, hoặc là còn có nghĩa là cung cự giải trong tử vi á, hoặc là chết người nữa, or even death. Okay, so let's do the question now, class. Cái bài này khó mọi người. Is it hard or is it easy? It's easy to understand, but it's easy to hard study vocabulary. Yes, it's hard for the vocabulary. Okay, let's do number one. Without the pervasive, next word, pervasive. Pervasive. Pervasive means spreading everywhere. Lan rộng khắp nơi. Có mặt khắp nơi. So, it is used everywhere. Without a pervasive use of pesticides, nếu không có sự sử dụng rộng khắp nơi của thuốc trừ sâu, there would be no concern, sẽ không có nỗi lo when purchasing vegetables and fruits, sẽ không có nỗi lo khi mua rau và củ quả, nếu không có sự sử dụng khắp nơi của thuốc trừ sâu. True, false, no information. Number two, farmers often spray far more chemicals on their crops than needed. Những người nông dân thường xịt nhiều hóa chất lên trên các cây trồng của họ hơn nhiều so với được cần thiết. Number three, usually store-bought produce. Store-bought produce, những sản vật nông nghiệp được mua từ cửa hàng. Doesn't have or doesn't carry chemicals sprayed on them. Thường là những cái đồ mua cửa hàng á, những sản vật nông nghiệp mua cửa hàng á, nó không có chứa hoặc không có những hóa chất mà được xịt lên trên chúng. Number four, once cleaned, the small amount of chemicals that remain on vegetables and fruits might not be so harmful anymore. Một khi được làm cho nó sạch, được clean, được làm sạch, cái lượng nhỏ của hóa chất mà nó remains, to remain, remain, cái lượng nhỏ hóa chất mà nó còn lại, cái lượng nhỏ hóa chất mà nó còn lại trên rau và rau củ quả, nó có thể nó không còn gây hại nữa. Cái lượng hóa chất nhỏ mà nó chứa trên, mà còn lại trên rau củ quả có thể nó không còn gây hại nữa nếu mà sau khi được rửa sạch. Number five, the body has a natural ability. A natural ability, khả năng tự nhiên, to remove toxic chemicals. Cơ thể có một khả năng tự nhiên để loại bỏ ra những hóa chất độc hại. But there is always a limit. Luôn luôn có một cái giới hạn. Number six, the risk of getting poisoned from consuming store-bought produce. Cái nguy cơ của chuyện bị đầu độc, bị poisoned, từ chuyện tiêu thụ những cái sản vật nông nghiệp mua trong cửa tiệm, có thể nó differ. To differ means khác biệt, khác nhau. You know the adjective different. So the verb is differ.
Differ. Yeah, different là tính từ thì động từ là differ, khác biệt thôi. The risk of getting poison, cái nguy cơ của chuyện bị đầu độc. Từ những sản phẩm mua trong cửa hàng nó có thể nó khác biệt nhau, maybe different, may differ, depending on different cases, tùy thuộc vào nhiều cái trường hợp khác nhau. Depending on different cases. Number 7. There is this false belief. So there's a verb to believe in something, tin vào cái gì đó. So the noun is belief, lòng tin. So a false belief, một lòng tin mù quáng, một lòng tin sai lầm. There's this false belief that consuming imported products, có một cái lòng tin mù quáng, một lòng tin sai lầm rằng tiêu thụ những cái sản phẩm mà import là nhập khẩu, imported products, những sản phẩm nhập khẩu. So we have the word import and export. To import and export. To import and to export. Nhập khẩu với lại xuất khẩu. Đi ra ngoài đi vô thôi, nhập khẩu đi vô, xuất khẩu đi ra. So get in and get out of a country, you know. Consuming imported products can be more beneficial to one's health than domestic ones. Có một cái lòng tin mù quáng rằng tiêu thụ những sản phẩm nhập khẩu có thể sẽ có nhiều lợi ích hơn với sức khỏe một người so với những cái sản phẩm nội địa. Domestic means nội địa hoặc là trong nhà, tức là mua hàng ngoại nhập khẩu vô thì ta nghĩ là tốt sức khỏe hơn là mua hàng nội. Number 8. Depending on how much chemical a person is exposed to at one time. Tùy thuộc vào bao nhiêu hóa chất một người bị tiếp xúc với ở một thời điểm. The effect might be different, thì cái tác động nó có thể nó khác nhau. However, regular exposure, sự tiếp xúc thường xuyên to the same chemicals, với cùng hóa chất như vậy, could lead to great harm, có thể dẫn đến những cái nguy cơ những cái sự mà gây hại rất là kinh khủng. Harm and harmful. Tùy thuộc vào lượng hóa chất mà một người tiếp xúc với một thời điểm thì những cái kết quả, những cái tác động thì nó khác biệt nhau. Tuy nhiên, sự tiếp xúc lâu dài, thường xuyên có thể đến với cùng một hóa chất như vậy có thể dẫn đến nguy cơ rất là lớn. Alright, so you also have to replace the words written in italic with synonym from the reading text in exercise 1.8. Mấy cái chữ mà in nghiêng màu xanh dương này nè, mấy bạn cũng phải thay thế bằng những cái từ ở trong bài đọc này nha. So I'll give you 3 minutes. Is it okay? Yeah. Okay, 3 phút đọc làm 1.8, 1.9 luôn nha. Just do the two tasks. Okay, let's do this one now. So without a pervasive use of pesticides, there would be no concern when purchasing vegetables and fruits. Không có sự sử dụng hóa chất mà rộng khắp như thế này thì sẽ không có nỗi lo nào khi mà mua rau và trái cây. So the answer is true. No. Of course it's true. Oh. Not true, mà. Of course. See this one. These days, many people are concerned about the produce they purchase from the supermarkets, as often they are laden with toxic pesticides. So it means that if there's no toxic pesticide on them, would people be concerned? No. Nếu mà không có toxic pesticide trên đó thì liệu con người ta có concern không? Có lo không? No. Không. Cho nên là
Câu này là true. Of course it's true. Number 2, farmers often spray far more chemicals on their crops than needed. Những người nông dân thường xịt nhiều hóa chất hơn nhiều trên những cái sản phẩm, trên những cái cây trồng của họ hơn là cần thiết. This one is true as well. Because modern farming uses various methods to control crop killing insects, and one of the most widespread methods is to spray excessive amount of pesticide on growing crops. So it means that many farmers, they spray a lot of pesticides on their crops, right? Yes. Một trong những cái phương pháp rộng khắp nhất, tức là ai cũng làm đó. So everyone do this. Is to spray a lot of pesticide on growing crops. So it means that they often spray far more chemicals on their crops than needed. This is true. Câu 2 là đúng. Number 3. Usually, store-bought produce doesn't have or carry chemical spray on them. This is False. false. Very good. Because look at this one. The produce they purchase from the supermarket, as often, very often, they are laden with toxic pesticides. Rất là thông thường, họ mua từ những đồ từ siêu thị, chúng chứa đầy những cái hóa chất độc hại, toxic pesticides. So it means store-bought produce, they do have chemical spray on them. Nó vẫn có nha. Cho nên câu này phải là false. This is false. False? Yeah. Number 3, false. Yeah, false. Because it said doesn't have, right? Yes. So it means you have to choose false. Yeah. Number 4. Once cleaned, the small amount of chemicals that remain on vegetables and fruits might not be so harmful anymore. Một khi được rửa sạch, cái lượng nhỏ xíu hóa chất mà nó chưa còn thừa lại trên rau củ quả có thể nó không gây hại nữa. True. This is no information. Because they say the residue of toxic chemicals may still be there, and can cause health problem if consumed. But then there's no information whether they're not so harmful anymore, right? Cái chỗ này nó không có rõ ràng, nó có thể gây ra vấn đề thôi chứ không phải là chắc chắn, right? It just could cause, right? People are not 100% sure, right? Yeah. Người ta đâu có chắc chắn hoàn toàn 100% là nó sẽ gây ra vấn đề sức khỏe đâu. Cho nên câu này nó không có rõ ràng như vậy. So it means that you do not know whether they are harmful or not, right? Mình cũng đâu biết được là cái phần còn lại trên mấy cái củ quả này nó có gây hại hay không nhé, không biết chắc. You don't know for sure if they're so harmful anymore, right? So this one is no information. Nó ngập ngừng không rõ ràng như vậy. Sorry. But this sentence can explain clearly for the number 4. Because I think this sentence once purchased contaminates produce must be washed thoroughly before consumption. Before consumption. Because I read this sentence and I think if the customer when the customer buy the produce and they wash after that they can consume. But the problem is you have to look at the word might. Look at the modal verb might. Nhìn vào cái động từ khiếm khuyết chữ might này đi các bạn. So they say contaminated produce must be washed thoroughly before consumption, but there is no information whether what remains can be harmful or cannot be harmful anymore, right? Nó nói là phải rửa, nhưng mà có chắc là những cái còn lại trên rau củ quả đó nó không gây hại hay là nó có gây hại không? Không có thông tin chuyện này. Okay. Right? Yes. Cho nên nhìn kỹ vào những cái từ might, could, nó có những cái khả năng khác nữa nha, chứ nó không hoàn toàn chắc chắn đâu. Look at the word might, could or can. These words show the fact that the writer is not so sure about that.
Dùng mấy cái từ động từ khiếm khuyết đó thì chỉ ra được người viết họ không có chắc lắm chuyện đó đâu. So might not be so harmful anymore. We don't know about this. No information. Câu này phải là không có thông tin mới đúng. Number 5. The body has a natural ability to remove toxic chemicals, but there's always a limit. Cơ thể có khả năng tự nhiên để loại thải hóa chất độc hại, nhưng mà luôn có một cái giới hạn. No information. Well, the body ability to detoxify itself of the chemicals, but there's no information about the limits, right? Không có thông tin về cái chuyện mà có giới hạn hay gì cả. So number 5 is no information again. Very good. Number 6. The risk of getting poisoned from consuming store-bought produce may differ depending on different cases. Tùy thuộc vào nhiều trường hợp khác nhau, cái nguy cơ của chuyện bị ngộ độc từ chuyện ăn những cái sản phẩm mua trong cửa hàng nó có thể nó khác nhau. It's true. Well, this one is true. Depending on different cases, because here they say it's an ongoing myth. There's a depending on the levels of exposure, right? Nó tùy thuộc vào cái mức độ mà tiếp xúc, right? Yep. And the risk of intoxication from contaminated produce varies. Cái nguy cơ của chuyện bị nhiễm độc độc từ chuyện ăn những sản phẩm bị nhiễm tạp nó biến thiên, tức là nó tùy thuộc vào nhiều trường hợp khác nhau, nó khác nhau. So it varies, the risk varies, it means it depends on different cases. And the risk of getting poisoned, it differ. This is true. Đó, các bạn thấy không? Nó không có dễ đâu, it's not that easy now. Number 7. There's this false belief that consuming imported products can be more beneficial to one's health than domestic ones. This is easy. It's not information. Of course, it wasn't even mentioned. Số 7 đã được nói đến đâu, cho nên là no information. Number 8 is true. Depending on how much chemical a person is exposed to at one time, the effects might be different. Tùy thuộc vào một người bị tiếp xúc với một cái hóa chất một lần bao nhiêu thì cái tác động nó có thể khác nhau. However, regular exposure to the same chemicals could lead to great harm. Tuy nhiên, tiếp xúc nhiều thường xuyên với cùng những hóa chất như vậy có thể dẫn đến cái sự nguy cơ lớn. This is true. Because why? They say it is the dose that determine whether an exposure could be fatal or not. Tùy thuộc vào cái liều tiếp xúc mà cái lần tiếp xúc đó có thể là chết người hay không. So it means that True. nếu một lần mà bị tiếp xúc nhiều thì cũng chết à. So it means if one time you exposed to it, the dose is very large, you could die. So it means the effect may be different. But if you are exposed to only a small amount, you're okay. So it explained the first part of the question. Nó sẽ giải thích cái phần đầu tiên của cái câu hỏi này. Đó là lần đầu tiên bị tiếp xúc với ít thì nó không sao hết, if tiếp xúc nhiều thì chết, chẳng hạn vậy. Thì cái effect nó sẽ khác biệt là như vậy đó. Không chết thì cũng bị thương hay là không sao cả. And then the part about regular exposure, cái phần là về cái sự mà tiếp xúc thường xuyên nè. Where is that? Well, the dose determine whether exposure could be lethal or not. So, but regular exposure to the same chemicals could lead to great harm. Well, đúng ra là cái bài này nó không có nói chuyện đó nha. So basically, this one there's no information about that actually. But you know that it is true, right? Các bạn biết cái này là đúng không? You know it is true, right? So the answer could be no information here as well. But you know this is true. Mình biết là đúng nhưng mà có thể là nó không có cái nêu trong bài, cho nên là có thể là no information đấy nha các bạn. So I think no, I'm not gonna change that. Alright, so replace the word in italics. Cái từ pervasive này thay bằng gì các bạn? So what do we use instead of pervasive? We use the word widespread.
lan rộng, tức là có khắp nơi, widespread. We use the word excessively, một cách quá mức. Far more chemicals than needed is excessively, quá mức, quá nhiều. Okay, doesn't have or carry chemical spray on them, không có chứa hóa chất được xịt lên trên chúng. Chứa đựng tức là nó laden with, chứa đầy cái gì đó, laden with. Number 4 is residue, dư lượng. So it is the small amount of chemicals remain on vegetables and fruits after you clean it. Dư lượng thuốc trừ sâu tức là những cái lượng nhỏ hóa chất mà nó chứa trên rau củ quả sau khi mình rửa nó xong. Okay, to remove toxic chemicals mean loại bỏ hóa chất độc hại, tức là detoxify. It means to detoxify. Okay, I shouldn't do that. To detoxify. To detoxify. Detox. Okay. To differ. Một cái gì đó khác biệt. Means to vary. Very good. Nó biến thiên tức là nó khác biệt. Nhưng mà nó tùy vào tình cảnh này nó mới có đồng nghĩa như vậy nha mọi người. So it depends on the situation, depend on the context. They are synonym nhé. But not all the time. Không phải lúc nào nó cũng đồng nghĩa đâu. Tùy vào ngữ cảnh thôi. False belief. It's basically lòng tin mù quáng. It's an ongoing myth. It's a myth. Lòng tin mù quáng tức là cái myth. And dose or dosage. It's how much chemicals a person exposed at one time. Bao nhiêu hóa chất một người bị tiếp xúc ở một thời điểm, đó chính là dose. Còn cái sự tiếp xúc thường xuyên đối với cùng hóa chất đó chính là cái liều dùng, dosage. Hồi nãy mình có giải thích rồi đó, I explained already. Regular exposure to same chemicals, like how many pills per day, for example, it's dosage. But at one time it's only a dose. Một lần nó chỉ là một cái liều thôi, một liều thuốc thôi. Nhưng mà liều dùng thì là bao nhiêu lâu cho một ngày, bao nhiêu lâu một tuần chẳng hạn. Any question? No. No. Alright, let's move on now. We have 1.10. Try to answer this question in your notebook. Mình thử trả lời những câu này trong cái cuốn tập của các bạn. Thử viết ra những ý của mình trong cuốn tập. Try to write on your notebook, okay? Number 1. Do you think we are too dependent on chemicals nowadays? Bạn có nghĩ chúng ta quá phụ thuộc vào hóa chất ngày nay hay không? To be dependent on chemicals. Phụ thuộc vào hóa chất tức là sao? Sử dụng hóa chất quá nhiều á. So it means we use too many chemicals. So think about what we use in the kitchen, in the bathroom to take care of our health. Mình có xài đủ hóa chất không? Có xài đủ thứ không? Yes. We use a lot of them, yeah. And why not? So what could be the problem with that? Mình nên mở rộng ra là nó có gây ra vấn đề gì không? What could be the problem of being too dependent on chemicals? Gây ra vấn đề gì? Nó ảnh hưởng sức khỏe không? Does it affect our health? Think about deodorant. Nghĩ về cái lăn khử mùi. Think about cleaning products. Những sản phẩm lau chùi, sản phẩm để mà lau rửa các thứ. Think about hair dye.
thuốc nhuộm màu tóc. Think about what else? Nước rửa tay, hand sanitizer. Nhớ viết dài ra. Try to write a lot and think about the benefits and the risk. Viết về cái lợi ích và tác hại của chúng xem. Does it cause allergy? Có gây ra dị ứng không? Does it cause any what is it? Intoxication. Nó có gây ra ngộ độc không? Number 2. Do you think chemicals have improved our lives or not? Bạn có nghĩ những hóa chất nó đã cải thiện cuộc sống của chúng ta hay không? Think about what would happen if we didn't have soap, for example. Không có xà bông thì sao? Không sạch nổi. We didn't have bleach. Không có thuốc tẩy thì sao? If we wouldn't have washing liquid, không có nước rửa chén thì sao? If they wouldn't have washing powder or washing liquid thì sao? If they wouldn't have perfume thì sao? etc. Không có mấy cái đó thì sao? Nó cải thiện cuộc sống chúng ta không? How have they improved our lives? Không có dầu thơm, không có lăng nắp thì sao? Of course, everyone would smell like a skunk. Mọi người sẽ có mùi như con trồn hôi chẳng hạn. Everyone would smell like a skunk. Well, it happens. Cải thiện cuộc sống của chúng ta. Think about better hygiene. Vệ sinh tốt hơn, better hygiene. Think about nhà sạch và vệ sinh hơn. Oh, you have to leave the class now? Okay, I'll see you, Jane. Yeah. Bye. Okay, think about better hygiene. Think about cleaner homes. Nhà sạch hơn. And then it's does it help in any way? Number 3. Every year there are chemical spills. So we have the word to spill là tràn ra, đổ ra. To spill, tràn ra, đổ ra. So what does chemical spill means? Chemical spill là sự tràn hóa chất. Every year there are chemical spills in the oceans. In the ocean. Mỗi năm có những vụ tràn hóa chất, tràn dầu gì đó ở trên các đại dương, affecting many marine species. Những sinh vật biển, ảnh hưởng đến những sinh vật biển. And polluting the environment, và gây ô nhiễm môi trường. To pollute the environment, ô nhiễm môi trường. Who do you think should be held responsible? Bạn nghĩ ai nên bị chịu trách nhiệm? Ai nên chịu trách nhiệm? To be held responsible. Bạn nghĩ ai nên chịu trách nhiệm với cái sự tràn hóa chất, tràn dầu này? So think about the government. Chính quyền. Think about the corporations, những tập đoàn, the companies. Think about the common people, những người thường, những dân thường, the common people. Okay. What else then? You should also talk about how much it damaged the environment.
How much does it? How bad is it? Nó tệ như thế nào? How much it damaged the environment? Nó ảnh hưởng, nó tệ như thế nào? Nó gây ảnh hưởng môi trường như thế nào? Tệ như thế nào? Does it kill the marine species? Nó có giết chết những con động vật biển hay không? Và nó ảnh hưởng thế nào đến chuỗi thức ăn? How does it affect the food chain? Okay, let's do number 4. Should we humans try to get back to nature and use more natural products? To get back to nature. Quay lại với thiên nhiên. Quay lại về với thiên nhiên. Con người chúng ta có nên quay lại về với thiên nhiên và sử dụng những sản phẩm tự nhiên hơn không? So think about what benefits that could come and the shortcoming or the drawbacks. Và những cái shortcoming là những cái bất lợi, cái drawbacks bất lợi của chuyện đó. Think about it. Natural products are often more expensive. Đương nhiên sẽ mắc tiền hơn rồi. And sometimes it's not as effective as chemicals. Đôi khi những sản phẩm tự nhiên nó không hiệu quả bằng hóa chất đâu. Not as effective as chemicals. Thực sự xài hóa chất á, là nó lẻ nhất luôn á. Like chemicals very fast, but natural products it takes some time to work. But think about the long-term effect. Hãy nghĩ về những cái tác động lâu dài nếu mà mình xài natural products thì sao? Okay, number 5. Do you believe that there should be stricter laws? Những cái luật mà khắt khe hơn. Do you believe that there should be stricter laws to control the use of chemicals in our society? Bạn có nghĩ rằng nên có những cái điều luật khắt khe hơn để kiểm soát sự sử dụng hóa chất trong xã hội chúng ta ngày nay không? Tại sao không? So think about how easy it is to get access to chemicals. Nó dễ dàng thế nào để có thể tiếp cận với hóa chất, ở độ tuổi nào ai cũng thể mua được hay sao? Think about the limitation. So people should have a limit. Like for example, they should not use more than they should not use more soap than needed. Không nên dùng nhiều xà bông hơn cần thiết chẳng hạn, something like that. There should be some limitation. What do you think? And how does it help? How does the law help? Cái luật pháp hay giúp được điều gì? How does the law help in this? Ví dụ như tuyệt đối không được mua hóa chất axit hay bazơ ở một cách bừa bãi, phải có giấy tờ chẳng hạn. Like people can be limited. They cannot buy acids or bases without proper paperwork, mà không có cái giấy tờ thông thường. Like for example, what paper? Giấy chứng nhận là mua cho phòng lab chẳng hạn. Like for example, paperwork that proves that the chemicals are for school lab, for example. For school lab, for example, and not for something else, và không phải dành cho những cái lý do khác, something like that. But you should explain why should we have stricter laws, and does it help, or is there any other way? Có cách nào khác không? Ngoài chuyện là cứ làm cho luật cho khó hơn, có cách nào khác không? We can talk about education, you know.
You should educate people on how bad those things are. Thực sự giáo dục á, là cái vũ khí mạnh nhất luôn á. Education is the strongest weapon. You should think about it. So sometimes the laws, it's not so strict, but when people are well educated, they won't commit or they won't do anything wrong. Khi mà luật nó không có strict lắm nhưng mà con người ta hiểu chuyện, they won't do wrong things. Họ sẽ không làm những thứ sai lầm, sai trái. Or do things that can harm themselves. Hay làm những thứ tự hại bản thân như thế. Okay, so write them on your notebook, okay? Think about those things. Viết trong tập nha, hãy nghĩ về những cái này. Okay, and that is the end of Unit 20. Any question? No. Are you sure? Yes, I'm sure. Okay. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.